Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Diễm đã chia sẻ vài công thức bánh đúc cả mặn và ngọt. Nhưng mà hôm nay Diễm muốn chia sẻ thêm công thức bánh đúc này nữa. Cách làm rất là lạ. Mình sẽ đổ bánh thành từng lớp nè, và kết hợp với phần nhân thịt đó, có cách xào riêng làm cho thịt mềm, ẩm mướt, không hề bị khô, ngon lắm luôn. Món bánh đúc tàu này mình có thể dùng như là bữa ăn hàng ngày hoặc là đãi khách, Diễm thấy đều hợp. Bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh đúc tàu với Diễm nha. Bột để làm bánh đúc thì mình cần bột gạo. Công thức này mình cần 225g và Diễm dùng bột gạo hiệu này. Đây là bột gạo thường ha, thì hôm nay Diễm đi chợ chỉ có bột gạo này thôi. Còn nếu mà mình thích cái bánh nó dai, nó trong hơn thì mình dùng bột gạo tẻ ha, là gói bột gạo của Vĩnh Thuận này, bột gạo tẻ hoặc là bột gạo lọc. Bột gạo thì bây giờ mình sẽ cho vào trong một cái thau to nha, để bắt đầu mình trộn bột. Để cho cái bánh đúc nó chắc hơn mà vẫn có cái độ dai mềm thì mình cần thêm 25g bột tàn mì, hay còn gọi là tinh bột mì. Diễm dùng hiệu này nha, còn nếu không có thì mình có thể thay bằng tinh bột bắp. Mình cũng cho bột tàn mì vào chung với lại bột gạo luôn. Và thêm một loại bột nữa, đó chính là tinh bột khoai tây, mình cần 50g. Nếu mà mình không có tinh bột khoai tây, mình có thể thay bằng bột năng, nhưng mà mình lưu ý là mỗi loại bột nó sẽ cho cái kết cấu của cái bánh khác nhau. Vì vậy nếu mà mình tìm được đủ bột thì mình nên làm đúng theo công thức. Mình sẽ cho thêm vào đây 5g muối nha, giúp cho cái bánh nó đậm đà. Về nước thì mình cho 1200ml nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh. Và mình sẽ khuấy cho bột nó thiệt là đều hết luôn và muối nó tan ha. Sau đó mình sẽ để cho bột này nó nghỉ 60 phút là mình có thể mang mình đổ bánh được. Tùy cái lô bột mình dùng đó, thì Diễm dùng cái bột hôm nay sau khi mà Diễm để cho bột nó nghỉ 60 phút Diễm thấy nó nổi bọt lên rất là nhiều. Như vậy thì bọt như vậy Diễm không có thích. Vì vậy bây giờ Diễm sẽ lấy muỗng mình hớt bỏ cái phần bọt và cái phần nước trong đi. Sau đó mình sẽ thay vào bằng đúng cái lượng nước mà mình bỏ đi thì sẽ làm cho cái bột bánh nó thơm hơn. Đó, Diễm đổ ra đây và Diễm cân nè. Diễm cân được là 633g. Thì mình bỏ cái phần nước đục này đi và mình thay vào bằng 633g nước sạch là được. Nếu mà mình chắc nước như vậy thì mình không có nên cho muối vào ha. Tại nếu mình bỏ như vậy thì cái bánh nó sẽ bị lạc đó. Vì vậy nếu mà mình tính chắc nước thì mình cho muối lúc mà trước khi mình hấp bánh á. Nếu mà mình dùng bột gạo lọc hoặc là bột gạo tẻ đó thì Diễm thấy không có cần chắc nước đâu. Và sau khi mà mình cho nước mới vào thì mình lưu ý là mình khuấy bột đều. Sau đó mình để cho bột nó nghỉ 30 phút rồi mình hãy mang mình đi đổ bánh nha. Mình đổ bánh liền thì cái bột nó sẽ không có dai. Trước khi đổ bánh thì Diễm sẽ cho vào đây một muỗng canh dầu ăn là 12g. Rồi mình khuấy đều là mình có thể mang mình đi đổ bánh được. Cái bánh đúc này đặc biệt ở chỗ là mình sẽ không có lấy trùng bột. Vì vậy mình đổ ra thành từng lớp. Công thức này thì mình cần một cái khuôn tròn có đường kính là 22cm. Diễm dùng khuôn silicon cho dễ lấy bánh ra. Nếu mà mình dùng khuôn nhôm thì mình thoa dầu nha. Và để đổ bánh Diễm có cái muỗng này. Cái dung tích của nó là 120ml. Một muỗng này thì mình múc một muỗng bột là vừa đủ một lớp. Mình đổ được 10 lớp rất là đều đẹp luôn. Mình bắt một cái nồi nước sôi nha. Khi mà nồi nước sôi rồi thì mình sẽ cho cái sửng lên. Rồi mình cho cái khuôn và mình làm nóng khuôn chút xíu ha. Thời gian khoảng 1 cho tới 2 phút rồi mình hãy đổ bột lên. Bột này nó rất là nhanh lắng, vì vậy trước khi mà đổ Diễm lưu ý là mình phải khuấy lên cho thiệt là đều nha. Như vậy bột khi mình đổ bánh nó không có bị nhão. Đó, khuấy đều rồi mình múc một muỗng bột đầy. Và cái khuôn mình đã để ở trên sửng khoảng 1 tới 2 phút mình mới cho bột. Đậy nắp lại và mình để lửa trung bình ha. Mình sẽ hấp cái lớp bột này trong khoảng thời gian là 6 phút. Cũng tùy cái sửng của mình với lại tùy cái khuôn. Nếu mà cái khuôn bằng nhôm thì Diễm nghĩ mình hấp chừng 5 phút là đủ. Lúc mình mở ra, đó mình thấy bột nó phồng lên như vậy là cái lớp bột nó đã chín. Rồi mình đổ tiếp cái lớp bột thứ hai lên. Và cứ lần lượt như vậy ha. Mỗi lớp bột mình sẽ hấp trong khoảng thời gian là 6 phút. Mình lưu ý kiểm tra cái sửng hấp nha. Nên chăm thêm nước, tránh cho nước nó cạn thì không đủ hơi nước thì cái bánh nó khó chín.
Đó, sau khi mà đổ được 9 lớp rồi thì cái phần bột còn lại đó Diễm đổ hết lên luôn. Nếu mà mình dùng cái khuôn như Diễm và cái muỗng á, cái dung tích như Diễm dùng thì đúng chính xác là 10 lớp bánh luôn. Lớp cuối cùng này á, mình cũng hấp ở lửa trung bình và mình hấp trong khoảng thời gian là 10 phút nha. Sau 10 phút á, thì mình sẽ mở ra, mình thấy á, bột nó đã chín trong như vậy. Nhưng mà mình nhìn ở trên nè, cái bột ở trên nó nhìn nó hơi nhão nhưng mà không có sao hết. Mình để nguội á, thì nó sẽ săn lại thôi à. Nhắc khỏi bếp á, thì mình cứ để ở đây cho bánh nó nguội nha. Tại vì lúc này mình sờ vào mình thấy rất là mềm luôn và nó chưa chóc khỏi cái khuôn đâu. Khi nguội cái bánh nó săn lại thì mình lấy ra dễ dàng. Trong thời gian này á, thì mình đi làm cái phần thịt để mình ăn chung với bánh. Đầu tiên á, mình đi ngâm 10 gram nấm mèo nha. Mình sẽ cho nước ở nhiệt độ phòng vào. Mình ngâm trong khoảng thời gian là 30 phút. Làm nhân thịt xào á, thì Diễm thấy lúc nào mình cũng nên cho chút tôm khô vào, giúp cho cái nhân nó rất là thơm. Diễm có 40 gram tôm khô nha. Tôm khô này á, mình cũng cho nước ở nhiệt độ phòng vào và mình ngâm trong thời gian 30 phút luôn. Thịt á, thì Diễm dùng thịt heo xay sẵn cho nó tiện. Mình cần 400 gram và cái thịt heo xay này á, cái lượng mỡ là 10%. Bây giờ mình sẽ ướp sơ cái thịt này. Diễm cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Thường thịt heo xay sẵn và cái thịt nó không có mỡ nhiều, khi mình ăn mình xào nó dễ bị sát đó. Vì vậy Diễm cho thêm vào đây 1/3 muỗng cà phê bột nổi. Cái này là tùy mình nha. Hoặc nếu mà mình dùng cái thịt mà có lượng mỡ nhiều thì mình có thể không dùng cái bột nổi cũng được. Rồi mình cho thêm 100 ml nước vào. Nước và bột nổi sẽ giữ ẩm cho thịt, làm thịt khi mà xào nó sẽ mướt, nó không có bị khô, rất là ngon. Mình trộn thịt lên cho thiệt là đều, để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị thêm những cái nguyên liệu khác. Cái món bánh đúc này, cái nhân thì mình cần củ sắn, nhưng mà bên Diễm củ sắn hơi mắc, vì vậy Diễm thay bằng củ hành tây, Diễm thấy cũng rất là ngon. Mình cần 400 gram. Củ sắn thì mình cũng cần 400 gram luôn nha. Củ hành tây này thì bây giờ Diễm sẽ cắt nhỏ, sau đó Diễm cho vào trong máy, Diễm xay cho nó tiện. Củ sắn thì mình sẽ bào sợi, sau đó mình sẽ cho muối vào và mình vắt cho nó ráo nước ha. Mình băm nhỏ chút xíu là được. Đó, cho vào máy và mình bấm ha. Mình xay vừa nhuyễn thôi, đừng có nhuyễn quá nha. Như vậy nè. Và củ hành này nếu mà mình xào liền chung với thịt nó sẽ ra nước. Vì vậy bây giờ mình bắt một cái chảo lên bếp và mình sẽ xào. Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn nha. Rồi mình lấy 400 gram hành tây mình đã xay nhỏ đó, mình cho vào. Mình nêm thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối. Rồi mình để lửa trung bình và bây giờ mình xào thiệt là đều. Củ sắn cũng vậy nha. Củ sắn sau khi mà vắt nước rồi thì mình cũng cho lên bếp, mình đảo tới khi mà củ sắn nó chuyển sang cái màu vàng nâu nhạt như vậy là ngon. Khi mà lượng nước trong hành nó đã giảm bớt rồi thì mình thấy bắt đầu nó thơm và nó vàng bên dưới như vậy. Mình đảo thiệt là đều ha. Nó vừa chuyển sang cái màu nâu nhạt hoặc nâu hơn chút cũng được là mình nhắc khỏi bếp. Cái hành này khi mà mình ăn nó sẽ có cái vị ngọt và nó thơm. Nếu mà củ sắn thì nó càng giòn càng ngon hơn nữa. Rồi bây giờ để sang một bên ha, Diễm đi chuẩn bị hành tím. Hành tím thì mình cần 100 gram. Và hành tím này bây giờ mình cũng cho vào trong cái máy xay mình xay cho nó nhanh. Mình chỉ xay nhẹ, xay sơ ha. Còn nếu mà không có máy thì mình cứ lấy ra mình băm thôi. Đó, Diễm xay nhuyễn như vậy. Tôm khô sau khi mà mình ngâm được 30 phút thì bây giờ mình đổ ra cho ráo nước nha. Rồi mình cũng cho vào trong cái máy xay, mình xay nhuyễn. Còn nếu mà không có máy xay thì mình mang lên mình giã. Tùy mình thích ăn trúng miếng tôm khô hay không. Diễm thì Diễm thích xay cho nó nhuyễn ra như vậy. Giống như là mình làm cái chà bông tôm vậy đó. Nấm mèo sau khi mà mình ngâm được 30 phút nó đã nở ra như vậy. Mình sẽ mình rửa lại 2-3 lần nước ha. Nếu mà cái nấm mèo nó có mùi đó. Nấm mèo này thì Diễm thấy rất là ngon nè. Mình rửa và mình vắt cho ráo nha. Rồi mình cho vào trong máy xay mình xay luôn. Nếu mà nó có cái cuống thì mình cắt mình bỏ đi. Nấm mèo thì mình cũng xay nhuyễn luôn. Như vậy là được.
Rồi bây giờ mình đi xào cái nhân thịt nha. Bắt một cái chảo to chút ha, Diễm cho vào đây 4 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình lấy cái hành tím á, hồi nãy mình xay 100g á, mình cho vào. Mình để lửa trung bình và bây giờ mình phi cho cái hành tím này nó thơm. Cái này là một trong những cách làm cho cái nhân nó thơm mà nó ngon á. Đó, mình cứ đảo đều ha, cho tới khi mà mình thấy cái hành tím này nó chuyển sang cái màu vàng cánh gián là được. Rất là thơm luôn. Khi mà hành tím nó phi vàng rồi thì mình lấy tôm khô hồi nãy mình đã xay đó, mình cho vào mình xào. Lúc mà vừa cho vào thì mình thấy tôm khô nó hút dầu ha, nhưng mà mình cứ đảo đều cho tới khi mình nghe cái mùi thiệt là thơm và bắt đầu dầu nó tươm ra lại. Như vậy. Thì mình lấy thịt xay hồi nãy mình đã ướp đó. Mình cho chung vào mình xào luôn. Mình giữ lửa trung bình nha. Mình đảo thiệt là đều. Thịt mình có cho nước đó, nhưng mà khi mà mình xào cái lượng nước không có ra nhiều đâu. Nó lại thấm vào trong thịt làm cho thịt nó không có bị khô. Khi thịt bắt đầu nó tái thì nó sẽ ra chút xíu nước như vậy thì mình cứ đảo đều ha, cho tới khi mà mình thấy nước nó rút vô lại hết. Và nó tươm dầu ra như vậy. Thì mình lấy nấm mèo hồi nãy mình đã xay đó, mình cho vào. Mình luôn giữ lửa trung bình nha. Đảo thiệt là đều, khoảng 1 phút á, cho nấm mèo nó chín sơ thôi, vậy nó thơm. Thiệt là đều. Thì mình lấy hành tây hồi nãy mình xào đó, mình cho vào chung luôn. Và Diễm cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/2 muỗng cà phê tiêu. Thường người Tàu á, người ta dùng tiêu trắng, nhưng mà nhà Diễm hết tiêu trắng rồi cho nên Diễm dùng tiêu đen ha. Rồi bây giờ mình vẫn giữ lửa trung bình, mình đảo cho hành này nó đều với lại cái hỗn hợp thịt đó, là mình nhắc khỏi bếp. Thời gian rất là nhanh nha, khoảng chừng 1 phút à. Như vậy là mình đã xào xong phần thịt. Bây giờ mình đi làm cái nước mắm. Lấy một cái tô to chút nha, Diễm cho vào đây 90g đường. Tiếp theo là 400ml nước sôi, nước nấu sôi sùng sục luôn á, mình cho vào. Để mình khuấy đường cho nhanh tan và mình pha nước mắm á, bằng nước sôi, nước mắm nó không có bị tanh. Khuấy cho đường tan và Diễm cho vào đây 100g nước mắm. Nước mắm á, thì Diễm dùng hiệu nước mắm Liên Thành. Mình có thể cho từ từ nha, cho khoảng 80g nước mắm trước, tại tùy cái độ đạm đó, khi mà mình nếm mình thấy nó chưa có đủ mặn thì mình cho thêm. Rồi mình cho vào đây 25g giấm. Cái nước mắm này là nước mắm chua ngọt nha, và Diễm pha theo khẩu vị của người Việt, tại vì theo công thức gốc của cô người Quảng Tây á, thì cái nước mắm nó sẽ rất là chua. Bánh nó sau khi mà Diễm để được 2 tiếng rồi thì mình thấy nó đã xe, nó săn lại, nó chóc khỏi cái khuôn. Và mình xem ở đây nè, đó, nó có thành từng lớp như vậy, nhìn rất là hay. Bánh đúc này á, khi ăn thì mình sẽ lấy nguyên cái bánh đúc hoặc mình để cái bánh đúc trong khuôn rồi mình cho cái phần thịt ở trên. Nước mắm sau khi mà mình để nguội rồi đó thì mình cho vào đây một cái tép tỏi băm và khoảng một cái trái ớt băm, tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít, nhưng mà mình nên đợi nước mắm nguội thì tỏi ớt nó mới nổi lên trên. Đó, khi ăn á, thì mình sẽ cho cái phần thịt lên nè. Để cho hấp dẫn hơn á, thì mình cho thêm hành phi ha. Có hành phi á, thì làm cho cái bánh đúc này nó thơm hơn rất là nhiều. Và rau ăn kèm á, mình có thể ăn chung với lại rau thơm, nhưng mà Diễm á, thấy hợp nhất á, là ngò. Khi mà nhà có tiệc á, thì mình có thể dọn ra như vậy. Ai ăn á, thì sẽ tự lấy cái phần bánh đúc của mình. Mình dùng dao bản to hoặc cái muỗng to đó, mình xắn ra thành từng miếng. Cho vào trong chén và mình múc thêm cái nhân thịt á, cho nhân thịt nhiều nó mới ngon. Cái lượng nhân thịt này thì Diễm làm nhiều, tại Diễm thích thịt nhiều đó. Nếu mà mình không thích ăn thịt nhiều thì mình làm nửa công thức cũng được. Rồi mình cho hành phi lên nè, rồi cho ngò. Có ngò ăn rất là thơm. Chan nước mắm lên, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh đúc Tàu thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.